Bạn đã học về cách RNN hoạt động và cách chúng có thể được áp dụng vào các vấn đề như Name Entity Recognition cũng như Language Modeling, và bạn đã thấy cách Backpropagation có thể được sử dụng để huấn luyện một RNN. Hóa ra một trong những vấn đề với thuật toán RNN cơ bản là nó gặp phải vấn đề Vanishing Gradient. Chúng ta hãy thảo luận về điều đó, và trong vài video tới, chúng ta sẽ nói về một số giải pháp giúp giải quyết vấn đề này. Vì vậy, bạn đã thấy hình ảnh của RNN trông như thế này. Và hãy lấy một ví dụ về Language Modeling. Giả sử bạn thấy câu này, con mèo, con mà đã ăn rồi và có lẽ đã ăn một đống thức ăn rất ngon, ... Và để nhất quán là vì mèo là số ít, phải là con mèo thì là. Trong khi nếu là những con mèo, con mà đã ăn một đống thức ăn rất ngon, và táo, và lê, và vân vân, thì là số nhiều. Vì vậy, để nhất quán, phải là mèo thì là hoặc mèo thì là số nhiều. Là số nhiều. Và đây là một ví dụ về khi ngôn ngữ có thể có các sự phụ thuộc dài hạn. Trong đó một từ xuất hiện rất sớm có thể ảnh hưởng đến những gì cần phải xuất hiện muộn hơn nhiều trong câu. Nhưng hóa ra RNN cơ bản mà chúng ta đã thấy cho đến nay không giỏi trong việc nắm bắt các sự phụ thuộc rất dài hạn. Để giải thích tại sao, bạn có thể nhớ lại từ các cuộc thảo luận ban đầu của chúng ta về việc đào tạo các mạng neuron rất sâu. Rằng chúng ta đã nói về vấn đề Vanishing Gradients. Vì vậy, nếu đây là một mạng neuron rất sâu, giả sử 100 lớp hoặc thậm chí sâu hơn nhiều, thì bạn sẽ thực hiện lan thê LUIENFOLWALD từ trái sang phải, và sau đó là backprop. Và chúng ta đã nói rằng, nếu đây là một mạng neuron rất sâu, thì gradient từ đầu ra y này sẽ gặp rất nhiều khó khăn trong việc lan truyền ngược trở lại để ảnh hưởng đến trọng số của các lớp trước đó, để ảnh hưởng đến các tính toán của các lớp trước đó. Và đối với một RNN, chúng ta có một vấn đề tương tự. Bạn có forward prop đi từ trái sang phải, và sau đó back prop đi từ phải sang trái, và có thể khá khó khăn vì cùng một vấn đề vanishing gradient đối với đầu ra của các lỗi liên quan đến các bước thời gian sau này ảnh hưởng đến các tính toán xảy ra sớm. Và vì vậy, trong thực tế, điều này có nghĩa là có thể khó để mạng neuron nhận ra rằng nó cần ghi nhớ. Bạn đã thấy một danh từ số ít hay một danh từ số nhiều, để sau này trong chuỗi nó có thể tạo ra thì là hoặc thì là số nhiều, tùy thuộc vào việc nó là số ít hay số nhiều. Và lưu ý rằng trong tiếng Anh, thứ ở giữa này có thể giải tùy ý, đúng không? Vì vậy, bạn có thể cần ghi nhớ số ít số nhiều trong một thời gian rất dài trước khi bạn nhận được, sử dụng một chút thông tin đó. Vì vậy, do vấn đề này, mô hình RNN cơ bản có nhiều ảnh hưởng cục bộ, có nghĩa là đầu ra y mũ 3 chủ yếu bị ảnh hưởng bởi các giá trị gần với y mũ 3, và một giá trị ở đây chủ yếu bị ảnh hưởng bởi các đầu vào ở gần đó, và rất khó để đầu ra ở đây bị ảnh hưởng mạnh mẽ bởi một đầu vào xuất hiện rất sớm trong chuỗi. Và điều này là do bất kể đầu ra là gì, cho dù cái này đúng, cái này sai, thì rất khó để lỗi lan truyền ngược trở lại đến đầu chuỗi, và do đó sửa đổi cách mạng neuron đang thực hiện các tính toán sớm hơn trong chuỗi. Vì vậy, đây là một điểm yếu của thuật toán RNN cơ bản, một điểm yếu mà chúng ta sẽ bắt đầu giải quyết trong vài video tới. Nhưng nếu chúng ta không giải quyết nó, thì RNN có xu hướng không giỏi trong việc nắm bắt các sự phụ thuộc tầm xa. Và mặc dù cuộc thảo luận này đã tập trung vào Vanishing Gradients, bạn sẽ nhớ khi chúng ta nói về các mạng neuron rất sâu rằng chúng ta cũng đã nói về Exploding Gradients. Chúng ta đang thực hiện backprop. Gradient không chỉ giảm theo cấp số nhân, chúng cũng có thể tăng theo cấp số nhân với số lớp bạn đi qua. Hóa ra Vanishing Gradients có xu hướng là vấn đề lớn hơn khi huấn luyện RNN. Mặc dù khi Exploding Gradients xảy ra, nó có thể là thảm họa vì các gradient lớn theo cấp số nhân có thể khiến các tham số của bạn trở nên quá lớn đến mức các tham số mạng neuron của bạn thực sự bị rối tung lên. Vì vậy, hóa ra Exploding Gradients dễ phát hiện hơn vì các tham số chỉ đơn giản là bùng nổ, và bạn có thể thường thấy NAND hoặc Nadet numbers, có nghĩa là kết quả của bạn, tràn số trong tính toán mạng neuron của bạn. Và nếu bạn thấy Exploding Gradients, một giải pháp cho vấn đề đó là áp dụng Gradient Clipping. Và điều đó thực sự có nghĩa là gì?
Tất cả những gì có nghĩa là hãy nhìn vào các vector gradient của bạn và nếu nó lớn hơn một ngưỡng nào đó, hãy chia lại tỷ lệ một số vector gradient của bạn sao cho nó không quá lớn, để nó được giới hạn theo một giá trị tối đa nào đó. Vì vậy, nếu bạn thấy exploding gradients, nếu các đạo hàm của bạn bùng nổ hoặc bạn thấy NAND, chỉ cần áp dụng gradient clipping. Và đó là một giải pháp tương đối mạnh mẽ sẽ giải quyết exploding gradients. Nhưng vanishing gradients khó giải quyết hơn nhiều, và nó sẽ là chủ đề của vài video tới. Vì vậy, để tóm tắt, trong một khóa học trước, bạn đã thấy nếu bạn đang đào tạo một mạng neuron rất sâu, bạn có thể gặp phải vanishing gradient hoặc exploding gradient, vấn đề trong đó đạo hàm giảm theo cấp số nhân hoặc tăng theo cấp số nhân như một hàm của số lớp. Và một ENN, giả sử một ENN xử lý dữ liệu qua 1.000 bước thời gian hoặc qua 10.000 bước thời gian. Về cơ bản đó là một mạng neuron 1.000 lớp hoặc giống như một mạng neuron 10.000 lớp. Và vì vậy nó cũng gặp phải các loại vấn đề này. Exploding gradients, bạn có thể giải quyết được bằng cách chỉ cần sử dụng gradient clipping. Nhưng vanishing gradients sẽ cần nhiều công sức hơn để giải quyết. Vì vậy, những gì chúng ta sẽ làm trong video tiếp theo là nói về VLU, Gradient Recurrent Units. Đây là một giải pháp rất hiệu quả để giải quyết vấn đề vanishing gradient và sẽ cho phép mạng neuron của bạn nắm bắt các sự phụ thuộc phạm vi dài hơn nhiều. Vì vậy, hãy chuyển sang video tiếp theo.